Sự xuất hiện của công ty AI DeepSeek Trung Quốc đã gây chấn động thị trường chứng khoán toàn cầu, khiến giá trị của Nvidia giảm mạnh. Tổng thống Trump nhận định đây là điều tốt, cho thấy hiệu quả của AI không nhất thiết phụ thuộc vào chi phí cao. Ông cũng nhấn mạnh việc tăng thuế để bảo vệ ngành công nghiệp Mỹ, đặc biệt là lĩnh vực bán dẫn, trái ngược với chính sách trợ cấp của chính quyền tiền nhiệm. CEO OpenAI Sam Altman đánh giá cao DeepSeek, cho rằng sự cạnh tranh này sẽ thúc đẩy sự phát triển của ngành. Việc này đặt ra câu hỏi về hiệu quả của các biện pháp hạn chế xuất khẩu công nghệ của Mỹ nhằm kiềm chế Trung Quốc trong lĩnh vực AI.